Vâng, xin chào anh em đã quay lại với kênh tin tức của tôi. Ngày hôm nay, Bộ Công Thương xây dựng nghị định mua bán điện trực tiếp để dùng ngay. Nghị định cơ chế mua bán điện trực tiếp sẽ được Bộ Công Thương xây dựng theo cơ chế đó là rút gọn, thời gian ngắn, đảm bảo chất lượng để dùng được ngay và chậm nhất là ngày 15 tháng 4 sẽ công bố dự thảo lần 1 để lấy ý kiến góp ý. Ngày 10 tháng 4 tại Hà Nội thì Bộ Công Thương đã tổ chức họp ban soạn thảo xây dựng nghị định về cơ chế mua bán điện trực tiếp DPPA với sự chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên. Nghị định ban hành phải dùng được ngay và theo quyết định của Bộ Công Thương. Ban soạn thảo xây dựng nghị định gồm 20 thành viên đại diện của Bộ Công Thương, Văn phòng Chính phủ, Bộ Tư pháp, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính, Công an, Tài nguyên Môi trường, Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Liên đoàn Công nghiệp Thương mại Việt Nam và Hội Bảo vệ Người tiêu dùng Việt Nam. Thứ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Sinh Nhật Tân làm trưởng ban. Và Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên cho biết thì Bộ Công Thương đã triển khai xây dựng DPPA từ năm 2019, có tham gia tư vấn trong và ngoài nước và nhiều nội dung quan trọng. Đến nay, Thủ tướng Chính phủ đã xây dựng nghị định và giao cho bộ này triển khai. Và tại cuộc họp này thì các thành viên đóng góp ý kiến vào đề cương xây dựng nghị định DPPA. Và theo ông Đậu Anh Tuấn, Phó Tổng Thư ký VCCA, việc xây dựng nghị định này sẽ giải quyết hai vấn đề chung, đó là cơ sở pháp lý vững chắc cho các dự án cũng như là có phương án tài chính qua cơ chế giao ngay. Ông Trịnh Quốc Vũ, Phó vụ tiết kiệm năng lượng và phát triển bền vững cho rằng nghị định cần xem xét mở rộng đối tượng tham gia của các loại hình năng lượng khác thay vì chỉ có nhà máy điện gió hoặc là điện mặt trời. Cục trưởng Cục Điều tiết Điện lực Trần Việt Hòa cho rằng nghị định DPPA không thể tách rời các cơ chế phát triển điện lực, giá điện trong đó có cả giá truyền tải phải phù hợp với các quy định về quy hoạch và đầu tư. Và Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên cho biết thêm thì Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo xây dựng nghị định DPPA là vấn đề rất là cần kịp và với Việt Nam và các nhà nước đầu tư nước ngoài. Nếu không có cơ chế khuyến khích thì việc đầu tư nguồn sẽ chậm tiến độ, không thể bảo đảm an ninh năng lượng điện cho đất nước Việt Nam chúng ta sắp tới. Và nhắc lại yêu cầu đối với ban soạn thảo, Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên nhấn mạnh rằng xây dựng nghị định DPPA theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, làm khẩn trương theo cơ chế đó là rút gọn nhưng phải đúng quy định của pháp luật, rút ngắn về thời gian, đảm bảo chất lượng. Nghị định này cần thiết kế theo hướng dùng được ngay chứ không theo dạng là nghị định khung, nghị định ống. Và ông Diên nói thêm và sẽ có cơ chế giá mua bán điện của hệ thống điện quốc gia. Ông Nguyễn Hồng Diên cho rằng thì nghị định DPPA khuyến khích phát triển năng lượng tái tạo, khuyến khích các nhà sản xuất nguồn điện sạch và xoay quanh 5 vấn đề chung. Thứ nhất đó là cơ chế giá gồm giá truyền tải, giá sản xuất, giá phân phối v.v. và thông qua cơ chế giá này để thực hiện điều tiết. Và thứ hai, thông qua thủ tục hành chính để giải quyết các vấn đề phát sinh. Thứ ba là về đối tượng mua, có thể mở rộng thêm nhiều đối tượng chứ không chỉ là đơn vị lịch sản xuất, các loại hình khác nhau có nhu cầu. Thứ tư là đối với đối tượng bán thì cần cân nhắc. Thứ năm là về công suất nên xem xét mở theo hướng không gian giới hạn, nhưng cần tính toán làm sao thuận lợi cho vấn đề truyền tải này. Và bên cạnh đó thì ông Nguyễn Hồng Diên cũng đề nghị rằng trong nghị định DPPA phải tính đến cơ chế giá cho những phù hợp trường hợp mua bán điện thông qua hệ thống điện quốc gia. Và kết luận cuộc họp này, Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng yêu cầu muộn nhất trong ngày 12 tháng 4 các thành viên ban soạn thảo gợi ý cho Cục Điều tiết Điện lực để tiếp thu. Muộn nhất trong ngày 15 tháng 4 phải có công bố dự thảo lần 1 để lấy ý kiến rộng rãi, và dự kiến cuối tháng 4 và đầu tháng 5 sẽ trình dự thảo này lên Chính phủ, ông Diên yêu cầu. Và đó là thông tin của ngày hôm nay. Nếu em thấy hay đừng quên cho tôi chia sẻ, comment và đừng quên ấn đăng ký vào chuông nhé. Tạm biệt.